Kính thưa anh chị em rất thân mến, tôi là Trần Trọng Mỹ, tôi đang đứng trước mặt anh chị em đây. Đây là cái trung tâm bệnh tâm thần của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Và bên tay trái tôi là người bác đại diện, lát nữa bác sẽ giới thiệu quý vị tên, tuổi và bác sẽ có đôi lời đến quý vị. Và bên tay phải của tôi là quý vị thấy đây là tất cả những bệnh nhân tâm thần, là 27 bệnh nhân tâm thần nam nặng, rất tội nghiệp, rất đáng thương. Tất cả bệnh nhân yêu quý hen. Con tên là Mỹ, con đến thăm tất cả mọi người là vì tình yêu thương, chỉ có yêu thương nhau thôi. Tất cả mọi người chúng ta giữa con người với con người phải yêu thương nhau. Tại năm dịp là năm mới sắp sửa đến, cho nên đến thăm tất cả bệnh nhân và kính chúc tất cả mọi bệnh nhân sức khỏe, bình an và hạnh phúc trong cuộc sống hen. Và luôn luôn nhớ rằng chúng em đến đây để nói lên cái tình yêu thương giữa con người với con người, và báo cho mọi người biết được rằng để khích lệ động viên cho mọi người lên tinh thần. Và tuy rằng quý vị mang nhiều chứng bệnh tật hiểm nghèo, nhưng trong khi đó nhiều người rất thương yêu quý vị. Ở đây có ban điều hành rồi tất cả mọi người, và có chúng tôi là những người nhóm từ thiện. Đây là của ít lòng nhiều, đến thăm tất cả mọi người bệnh nhân và yêu thương tất cả mọi người bệnh nhân hen. Và cầu chúc cho mọi người, mỗi gia đình ăn Tết vui vẻ, hạnh phúc và mau được lành bệnh. Luôn luôn nhớ, không bao giờ nghĩ tiêu cực, không bao giờ mình nghĩ là mình mang chứng bệnh tật tâm thần hiểm nghèo, không ai quan tâm, không ai yêu thương. Đừng bao giờ nghĩ như vậy hen. Tất cả mọi người đều quan tâm yêu thương. Ở đây có bác là người đại diện, chúng tôi cũng vậy, là những người yêu thương tất cả mọi người. Ở đây có nhiều cô trực tiếp quý vị rất là yêu thương hen. Quý vị rất thân mến, quý vị nhìn tất cả bệnh nhân này, nhìn khuôn mặt của họ rất là đẹp trai và rất là tội nghiệp, bởi vì họ bệnh tâm thần. Cho nên tôi khao khát anh chị em đến trung tâm bệnh tâm thần của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An này, chia cơm xẻ áo, giúp đỡ họ để họ có cuộc sống lành mạnh giống như chúng ta. Và bên tay trái của tôi là một người bác đại diện, bác sẽ có đôi lời đến quý vị. Thưa bác tên gì? Tôi là Tân Thái Khôi, trưởng phòng tổ chức. Bác Khôi hả? Thưa bác Khôi, ở đây trường hợp những bệnh nhân như thế này bác cảm thấy như thế nào? Rất tội nghiệp ha? Rất thương. Rất thương. Chỉ có lòng nhân ái của thầy thuốc, của anh em y tá, điều dưỡng, quản lý phục vụ bệnh nhân là thương hơn bao giờ hết. Vì bởi vì là những người tâm thần chỉ có những người thầy thuốc cũng như là những người phục vụ bệnh nhân tâm thần là thứ hơn bao giờ hết. Và cũng rất là cảm ơn là anh Trần Trọng Mỹ, đơn vị gọi là từ thiện đến đây để của ít lòng nhiều để gọi là động viên bệnh nhân đang nằm điều trị Tết năm nào. Qua hôm nay thì gửi chúc các anh Tết mạnh khỏe, bác sĩ như ý. Tuyệt vời. Xin thưa bác Khôi, ở đây là chúng cháu có của ít lòng nhiều, chúng cháu sẽ phát cho mỗi bệnh nhân hen. Mỗi bệnh nhân là 2 hộp bánh. Đây của ít lòng nhiều bởi vì chúng cháu đi rất là nhiều nơi. Chúng cháu mới đi tới thăm trung tâm bệnh SIDA cai miền rất là tội nghiệp, tới 150 bệnh nhân lận. Cho nên đây là của ít lòng nhiều, chúng cháu còn đi nhiều nơi nữa. Quý vị thấy họ rất là dễ thương. Rồi vui không? Cho phải vui hen. Rồi nhe răng cười. Rồi vui lên. Rồi không có gì. Rồi vui lên hen. Rồi chúc mọi người ăn Tết vui vẻ hen. Rồi ai cũng có hết, tất cả mọi bệnh nhân ở đây cũng đều được có quà tiền thương. Rồi cảm ơn, thương mọi người nhiều. Rồi tới đây. Rồi có ai nữa không? Đấy đi còn chủ anh đi. Có tên gì? Tên Sáu hả? Đây là quà từ chân hen, Tết hen, phát cho tất cả mọi người bệnh nhân, ai cũng được 2 gói quà này. Anh vui không? Bình thường, rất vui. Ok. Mà phải bình thường hen, thương mọi người nhiều. Tuyệt vời quá. Rồi chào hen. Thương anh nhiều. Kính thưa anh chị em rất thân mến, đây là khu vực thứ hai, là khu vực nam bệnh tâm thần loại nhẹ. Quý vị nhìn những anh chị em, những trên nét mặt của anh em bên tay trái của tôi, quý vị thấy họ rất là tội nghiệp, rất là dễ thương. Đây là một trung tâm bệnh tâm thần mà có thể nói rằng nhiều người bị bỏ rơi, và tôi muốn anh chị em phải đến thăm họ, an ủi họ, khích lệ họ, động viên họ, và thậm chí anh chị em phải chia cơm xẻ áo giúp đỡ họ để họ có cuộc sống lành mạnh.
bởi vì nhiều gia đình ở đây rất là nghèo, túng thiếu, không đủ tiền để mua thuốc men, hoặc là không đủ tiền để chăm sóc sức khỏe mình. Cho nên tôi theo các anh chị em đến thăm họ, yêu thương họ giống như giữa con người yêu thương với con người, để chúng ta có sự liên đới với nhau. Và tôi đại diện anh chị em mang số quà tình thương này. Mỗi bệnh nhân ở đây được hai hộp bánh, và ở đây gồm có tất cả gần 100 bệnh nhân tất cả, phải không? Gồm tất cả gần 100 bệnh nhân. Vậy là đối với tôi là các anh em là sướng rồi đó. Anh còn chưa có quà ăn Tết này, mấy đứa có trước rồi. Rồi vui nha. Bài lên bài đi. Rồi hai tay lên. Này của con nè, con cầm đi. Ồ tuyệt vời không? Đó, được quà Tết rồi đó. Nghe chưa Dương à? Anh nói đó nè. Nghe anh nói chưa? Bệnh nhân đi làm xét nghiệm rồi. Một bệnh nhân đầu tiên rồi, bệnh nhân đủ rồi em phải đưa lại cho người mời phát chạy. Rồi, cảm ơn tất cả bệnh nhân hen. Chúc mừng năm mới vui vẻ hen. Rồi. Kính thưa anh chị em rất thân mến, tôi đang thăm một căn phòng thứ 3. Đây là căn phòng của bệnh nhân phái nữ, bệnh tâm thần loại nặng. Tôi nhìn tất cả mọi bệnh nhân như thế này nè, quý vị nhìn thấy. Đó. Quý vị nhìn trên ánh mắt của tất cả mọi bệnh nhân ở đây rất là tội nghiệp. Đó. Các bác, các chị và các em gái rất tội nghiệp. Đó. Và tôi mong rằng anh chị em nhìn hoàn cảnh này mà thương yêu họ, đến thăm họ, giúp đỡ họ, để cho họ có cuộc sống lành mạnh giống như mọi người chúng ta. Tới thăm tất cả các bác, tất cả các chị và các em. Đây là những cái món quà rất đơn sơ, nhưng nói lên cái mùa Tết, nói lên cái tình yêu thương giữa con người với con người. Mỗi bệnh nhân được 2 phần quà như thế này hen, 2 hộp bánh. Mong rằng nhận lấy, đây là cái tấm lòng rất là yêu quý bệnh nhân. Nếu chúng con không yêu thương các bác, không yêu thương các chị thì chúng con không bao giờ đến đây, phải không? Đồng ý không? Chúng con yêu thương chúng con mới đến. Và chúng con sẽ luôn luôn mời gọi tất cả mọi người đều đến đây để chia sẻ niềm vui, để tất cả mọi người động viên khích lệ cho mọi người vươn lên, nhất là những bệnh nhân, nhất là bệnh nhân phải cố gắng vươn lên ha. Cố gắng vươn lên. Thì bây giờ tất cả mọi bệnh nhân này tới đây lãnh mỗi người một phần quà, rồi cố gắng vươn lên trong cuộc sống. Chúc mọi người năm mới nè, sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Dạ. Để em qua để cho bệnh nhân. Ồ, cảm ơn bác, sao bác nói giỏi thế? Vậy hôm nay là ngày tỉnh táo của Nhất Phát của bác không? Rồi, quý vị thấy bác rất là tuyệt vời. Dạ, cháu thương bác nhiều hen. Cháu thương bác nhiều. Rồi mọi người lên lấy đi. Lên lấy rồi đi về phòng luôn cũng được đó. Lên lấy rồi đi về phòng luôn, không sao hết. Nè, quý vị thấy tội nghiệp em không? Thưa bà, em bao nhiêu tuổi vậy bà? 20 tuổi, quý vị thấy không? Em gái 20 tuổi này. Con này. Con này bác cho này. Rồi. Rồi. Cảm ơn bà. Ba đây. Ba. Bác Điềm đây, chị Sơn, bác Điềm. Bà tên gì? Bà Diệm, quý vị thấy em bà rất là tội nghiệp. Miệng của bà có vẻ chép hoài, quý vị thấy không? Rất là dễ thương, đẹp lắm. Bà đẹp. Bà đẹp thương con nữa. Rồi bà cố gắng vươn lên đây, cháu thương bà nhiều. Chào chị. Rồi vui không? Cô bao nhiêu tuổi rồi? Hả? Quý vị thấy 18 tuổi. Quý vị thấy 18 tuổi bé gái rất là tội nghiệp. Hôm nay đến phát quà tình thương cho con bằng 2 hộp bánh đơn sơ như vậy, có vui không? Có vui không? Có vui, quý vị thấy không? Quý vị thông cảm tất cả đây là bệnh nhân loại nặng, cho nên quý vị phải cầu nguyện nâng đỡ khích lệ và giúp đỡ họ. Vui không? Có vui không? Con vui không? Ok, bây giờ con muốn nói gì không? Tới thăm con có vui không? Con vui. Quý vị thấy rất là tội nghiệp. Con bao nhiêu tuổi rồi? 20 tuổi. Hoàn cảnh của gia đình con như thế nào? Hoàn cảnh của con rất nghèo, quý vị thấy không? Và cuộc sống của con á, hiện tại á, con sống ở trong này có thấy sao? Tất cả mọi người có thương con không? Chắc chắn tất cả ai cũng thương con phải không? Ở đây có bác sĩ, có các cô làm việc, rồi các chú tới thăm con cố gắng vươn lên ha. Đừng nản chí ha. Nên tất cả mọi người thương con. Có thể. Này tới đây. Con tên gì? Tên Thùy hả? Con bị bệnh bao lâu rồi? Biết không? 2 năm rồi. Rồi con sống ở đây, tất cả mọi người yêu thương con, đùm bọc cho con là con quá tuyệt vời rồi phải không? Hôm nay là có quà Tết nữa nè. Rồi có vui không? Rồi tuyệt vời.
cháu Diễm Phúc rồi đó, chú còn chưa có quà Tết nữa. Thân mến, tôi đang đi khu vực thứ tư. Đây là khu vực bên tâm thần phái nữ loại nhẹ, thuộc hàng nhẹ. Kính thưa tất cả hai chị em ha, gọi hai chị em cho gần gũi. Em đến thăm tất cả mấy chị ha, để nói lên cái tình yêu thương giữa con người với con người ha, và chúc cho mọi người năm mới vui vẻ, bình an và hạnh phúc ha. Đây là quà Tết ha, của ít lòng nhiều, mong rằng nhận dùm, và mong rằng mọi người mau hồi phục sức khỏe, mau lành bệnh và mau trở về với cộng đoàn, với cuộc sống xã hội bình thường ha. Chúc cho mọi người, gia đình và cá nhân được sức khỏe, bình an, phần hồn cũng như phần xác ha, và ơn trên ban cho được nhiều hồng ân ha. Đó, và đây là món quà tình thương, nhận dùm đây ha. Rồi có vui không? Cảm ơn chú nhỉ. Cảm ơn các bác sĩ và y tá đấy nhỉ. Quý vị thấy nhìn trên nét mặt của bệnh nhân, họ rất là xúc động khi họ nhận món quà này, và họ có vẻ rất là vui mừng khi nhận được món quà tình thương này. Quý vị thấy rất là nhỏ, không đáng bao nhiêu tiền, chỉ có 2 gói bánh mà thôi, nhưng vì tình yêu thương giữa con người với con người, nhất là trong dịp năm mới này, nhất là các bệnh nhân, một số bệnh nhân không có thể nào đi về được vào mùa Tết, cho nên phải ở lại. Kính thưa chị em rất thân mến, tôi đang được bác sĩ Cường là trực chuyên khoa bệnh tâm thần loại nặng đó, và nghe nói là một số bệnh nhân ở đây đang trong tình trạng cai nghiện rượu phải không? Kính thưa bác sĩ, tôi tên là Mỹ đó, em đến thăm tất cả bệnh nhân và cho những số quà tình thương cho cả một cái bệnh viện như thế này, không phân biệt lương giáo, mỗi người được 2 hộp bánh từ trong mùa Tết thôi. Chúng em cũng đi rất là nhiều nơi, chúng em mới vừa tới phát 150 phần quà cho những bệnh nhân bị nhiễm SIDA, HIV, ca nghiện, thì chúng em cũng đến thăm để cho bệnh nhân để có chút xíu gì đó mùa Tết, mặc dầu họ là những con người bệnh tật hiểm nghèo nhưng không được về nhà ăn Tết, thì mong rằng đây là một cái tình thương giữa con người với con người, để cho họ cảm nghiệm được rằng mặc dù họ là những người bệnh tật nhưng họ vẫn được những cái quà tình thương của mùa Tết. Bác sĩ cảm thấy sao, vui không? Thay mặt hội đồng người bệnh thì cảm ơn đoàn quan tâm động viên tinh thần của bệnh nhân. Quý vị thấy bác sĩ Cường rất tuyệt vời, bác sĩ Cường cũng rất xúc động trước cái tình cảm. Tuy rằng một đầu người được 2 gói bánh như thế này, nhưng mùa Tết chắc chắn là bệnh nhân rất là vui phong bác sĩ. Cảm ơn bác sĩ Nguyễn. Vậy là có để đây nha. Tôi sẽ để trên đầu giường mỗi bệnh nhân là 2 gói bánh như thế này, bởi vì họ là thuộc bệnh nhân nặng. Quý vị thấy họ rất là dễ thương. Quý vị phải cầu nguyện, nâng đỡ họ, khích lệ họ, động viên họ để họ vươn lên trong cuộc sống, để họ trở lại cái cuộc sống xã hội bình thường. Đây là những bệnh nhân rất là tội nghiệp và đáng thương. Nhiều những gia đình có thể nói rằng hoàn cảnh rất là nghèo, bị bỏ rơi nữa, cho nên đây là một món quà Tết tượng trưng cho tình yêu thương giữa Thượng Đế với con người và con người đối với con người với nhau. Xin hết lòng cảm ơn. Vui không? Chúc mừng năm mới, hai bắt tay đi. Cảm ơn em. Kính thưa quý vị, nhiều bệnh nhân nặng rất là tội nghiệp, họ không được đi ra ngoài, cho nên quý vị thấy rất là thương, và tôi bỏ hộp bánh này trong phòng của họ để họ ăn. Chúc mừng năm mới ha. Nè lấy đây, tuyệt vời quá, nó chạy lấy. Nè quý vị thấy không? Tuyệt vời. Cảm ơn ha, chúc mừng năm mới, bắt tay đi. Rồi chúc mừng năm mới, vui ha. Vui. Vậy là có quà Tết rồi đó, sướng chưa? Rồi không có bên kia, cành cái này kia là bên kia. Chạy lấy quà liền. Cành kia mất. Thì hôm nay được Diễm Phúc, bác sĩ Cường hướng dẫn đến thăm tất cả những anh em thuộc bệnh nhân nặng. Đây là phái nam hết, bệnh nhân nặng, cho nên tôi khao khát anh chị em nhìn vào những hoàn cảnh này mà quý vị thương, quý vị giúp đỡ, cộng tác, động viên, cầu nguyện cho họ để họ vươn lên trong cuộc sống. Tôi rất là thương yêu bệnh nhân, bởi vì họ cũng là một con người giống như mỗi người chúng ta, nhưng rất tiếc thay là họ không được lành mạnh giống như chúng ta, cho nên quý vị phải đến thăm, an ủi, động viên cho họ để họ trở lại cái cuộc sống bình thường ở ngoài xã hội, tức là cũng có cái cuộc sống gia đình của họ. Nè, tất cả mọi người quý mến, của ít lòng nhiều hen, của ít mà trái tim to, thương yêu tất cả mọi người nhiều hen, cho nên mong mọi người nhận lấy. Chú vui không? Mô Phật, quý vị thấy không? Mô Phật, mô Phật.
Mô Phật nghĩa là cảm tạ ơn trên phải không? Quý vị thấy không? Mô Phật, mô Phật. Đó. Mô Phật. Lý do anh nói mô Phật. Anh nói đi. Em đi Phật, đúng rồi, biết rồi. Biết mô Phật rồi. Mô Phật tức là cảm tạ ơn Thượng Đế. Tuyệt vời. Anh bao nhiêu tuổi? 47 tuổi. Anh bao nhiêu tuổi? 40 tuổi. Anh tên gì? Nghi hả? Chú tên gì? Anh Hải. Tuyệt vời. Anh tên gì? Đồng bao nhiêu tuổi? 32 tuổi. Tuyệt vời. Anh cũng được quà không? Rồi. Rồi. Vui không? Anh tên gì? Thì Nhung bao nhiêu tuổi? 4 tuổi. Cố gắng vươn lên ha. Các anh đừng bao giờ nản chí ha. Đừng bao giờ nản chí. Các anh có cuộc sống rất là lành mạnh ở đây. Các anh còn có giường nằm, còn có nhà che thân, còn có mền gối chiếu. Rồi, thương mấy anh em nhiều lắm. Cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn anh. Thương mấy anh em nhiều lắm. Tôi xin hết lòng cảm ơn chị em rất là nhiều. Đó, đã tạo điều kiện cho tôi để tôi mang những số quà tình thương tuy của ít mà lòng nhiều đến những tay bệnh nhân. Ở đây gồm có gần 100 bệnh nhân khác nhau lực. Cho nên tôi phải mang từng nơi như vậy, từng chỗ và đặt trên từng bàn tay của họ để họ cảm nghiệm được cái mùa Tết năm mới 2011 đến với họ. Chúc mọi người năm mới vui vẻ ha, bình an trong tâm hồn lẫn thể xác và mong hồi phục sức khỏe ha. Vui không? Ok.